안녕하세요. 우리 오랜만에 또 만났죠? 네. 좋은 일로 자주 만나면 좋은데 오늘은 응급으로 와서 아쉽지만 제가 한번 하나님 말씀을 잘 전할 수 있게 같이 기도해 주시기 바랍니다. 우리 잠깐 기도하고 할까요? chúng ta cùng nhau cầu nguyện. 하나님 이 시간에 주님께서 성령으로 함께 하셔서 Chúa ơi, cầu xin Đức Thánh Linh của Chúa ngự tại không gian này. 저와 함께 또 통역하는 우리 모든 자매들 그리고 듣는 사람들 가운데 주님께서 임하셔 주시옵소서. Cầu xin Chúa ở bên mục sư, ở bên con và tất cả những người nghe để chúng con có thể lắng nghe được tiếng của Chúa. Chúa ơi. 바르게 말씀을 전하게 하시고 바르게 통역하게 하시고 바르게 듣게 하시옵소서. Cầu xin Chúa, cầu xin Thánh Linh của Chúa để chúng con có thể nghe được những lời lẽ từ sự thật từ nơi của Chúa. 예수님 이름으로 기도합니다. Cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 예. 오늘 말씀은 스가랴서라는 여러분 좀 약간 생소한 구약의 말씀입니다. Hôm nay là chúng ta cùng học kinh thánh trong đoạn Sa-sa-ri. Yes. 자, 이 바벨론 포로로 잡혀갔던 이스라엘 백성들이 이제 70년이 끝나서 이스라엘 백성들이 예루살렘에 돌아왔을 때 거기에는 성전도 없고 성벽도 하나도 남아 있지 않았어요. Sau 70 năm bị lưu đày đi Babylon thì sau khi mà dân Israel trở về Jerusalem thì tại nơi đó thì không còn đền thờ cũng như là không còn đền thánh nữa. 이 바벨론의 느부갓네살 왕이라는 사람이 이 군대와 함께 성벽을 부수고 성전을 완전히 파괴시키고 멸망시켰습니다. Là tại bởi vì vua Nebuchadnezzar và quân đội của ông đã phá hủy hoàn toàn thành này và những thành thánh ở tại đây. 그러니까 어느 정도로 심했냐면 도시 자체를 완전히 없애버리고 거기 살던 사람들을 다 쫓아내고 거기를 포도밭으로 만들어 버렸어요. Nó nghiêm trọng đến mức nào là ở mức mà không còn một cái gì tại nơi đó, tất cả những người sống ở đó thì bị đuổi đi và cái vùng đất đó thì bị biến thành một cái vườn nho. 왜냐하면 그 예루살렘이 굉장히 높은 산지에 있어가지고 거기를 공격하기가 굉장히 어려워가지고 엄청 오래 걸렸거든요. 함락하는 데까지. Tại vì cái vùng đó là ở trên núi cao cho nên là cái việc tấn công hay là cái việc giành lại thành thì nó rất là khó khăn. 그래서 다시는 거기에 어떤 성이 세워져가지고 자기들한테 항거하지 못하게 하려고 거기를 완전히 없애버렸어요. Cho nên là để những người Jerusalem không thể quay trở lại và xây lại thành thì cái vua Nebuchadnezzar đã hoàn toàn phá hủy cái thành đó. 그렇게 수십 년이 지나고 황무지가 되어버린 곳에 포로로 끌려갔던 유대 백성들이 돌아온 겁니다. Nhưng mà sau nhiều thập niên sau khi mà bị đi đày đến cái vùng đất Babylon thì những người dân Do Thái đã quay trở lại cái vùng đất đó. 이 돌아온 사람들이 와서 제일 먼저 뭘 했을까요? Sau khi mà người ta quay lại thì cái điều đầu tiên mà người ta làm là gì nhỉ? 뭐 했을까요? Họ sẽ làm gì nhỉ? Dân Do Thái. 네? 성을 세우는 거. 성전을 세우는 거. 성전을 먼저 세웠어요. 성벽을 세우기 전에. Đúng là họ đã xây lại thành thánh của Chúa. 자기들 집도 짓기 전에 천막 쳐놓고 성전부터 세웠어요. 그만큼 성전이 굉장히 중요했어요, 이들에게는. Để cho thấy rằng là cái việc xây thành thánh và cái thành thánh đó nó có sức quan trọng như thế nào. 근데 이제 생각을 해보세요. 자, 수십 년 동안 이 땅이 비어 있었어요. 그럼 이제 거기에 농사짓고 살던 사람도 있었을 거 아니에요. Nhưng mà bây giờ chúng ta hãy thử suy nghĩ nhá, bởi vì cái vùng đất đó nó đã bị bỏ hoang nhiều năm và chắc chắn là đã có một ai đến đó để mà trồng trọt để mà làm nông. 그리고 또 그 주변에 이스라엘을 원래 싫어했던 민족들이 많이 살았었잖아요. Và cũng có những cái người căm ghét dân Israel, dân Do Thái cũng đã sống ở tại nơi đó. 그러니까 이제 유대 사람들이 돌아와가지고 성전을 짓고 다시 강해지는 거를 못 보겠는 거야. 보고 듣고 볼 수가 없어요. Cho nên là khi mà những người dân Do Thái quay lại đây thì là những cái người khác đã ngăn cản cái điều đó. 그러니까 막 다리오 왕한테 가짜로 편지를 써가지고 거짓말로 편지를 써가지고 얘네들이 반역하려고 그런다 막 거짓말로 편지를 쓰고 와가지고 막 물자도 못 사게 방해하고 막 이랬어요. Cho nên là họ đã làm rất là nhiều cách như là viết thư này, dùng những lời lẽ dối trá để mà dân Do Thái không thể làm gì được tại nơi đó. 근데 백성들이 너무 지쳐가지고 그러다가 이제 너무 힘드니까 성전 건축을 멈춘 거예요. Cho nên là những cái người dân Do Thái vì quá là mệt mỏi cho nên là họ đã dừng lại cái việc xây thành thánh tại nơi này. 그때 학계라는 선지자와 스가랴 선지자가 이제 활동을 하는 겁니다. Khi đó thì có hai nhà tiên tri thứ nhất là Age và thứ hai là Sa-sa-ri đã bắt đầu thực hiện cái nhiệm vụ của mình tại nơi đây.
학개 선지자가 먼저 하나님의 말씀을 전하면서 이제 성전을 다시 짓자라고 사람들을 열심히 격려를 해가지고 성전을 완성을 하기 시작했어요. Nhà tiên tri Age thì đã làm gì? Ông ấy đã tập trung vào việc là kêu gọi xây dựng lại đền thánh, tập trung vào việc là giảng dạy lời Chúa để mọi người có thể trỗi dậy lại cái tinh thần. 그리고 이제는 성전이 이제 거의 완공이 됐거나 아니면 다 지어진 후에 직후에 이 스가랴서가 기록이 된 겁니다. Và sau khi mà cái thành thánh này được xây dựng trở lại thì khi đó thì tiên tri Sachari bắt đầu xuất hiện. 그러면 어떤 내용이 왔을까요? 어떤 내용을 말을 하게 될까요? Và khi đấy thì sẽ có những cái chủ đề gì nó được đưa ra nhỉ? 자, 옛날에 이런 잘못을 했었는데 이제는 성전이 새로 지어졌으니까 그런 잘못 하지 말고 우리 바르게 살자라는 말씀을 전하는 거예요. Và khi đó thì các nhà tiên tri đã truyền đạt lại rằng là đừng lặp lại những cái lỗi lầm trước đây nữa. Bây giờ khi mà đền thánh đã được xây dựng lại rồi thì chúng ta hãy sống một cái cuộc đời mới. 네, 성전을 완공하고 다시 이 예루살렘과 유대 땅에 살아갈 백성들에게 자신들의 과거의 잘못을 반복하지 말고 하나님의 뜻에 맞게 살아가자라고 말씀을 전하고 있는 겁니다. Ông ấy đã giảng dạy là mình đừng sống cái đời sống cũ nữa. Khi mà thành thánh đã được xây lại rồi thì mình hãy sống theo ý muốn của Chúa, hãy sống sao cho đẹp lòng Chúa. 그 중에 오늘 본문 7장 말씀은요. 스가랴서를 두 개로 나눈 절반 중에서 앞부분의 결론이에요. Và ngày hôm nay thì trong cái phân đoạn Kinh Thánh Sachari đoạn 7 thì chúng ta sẽ được chia ra làm hai phần đầu là phần nửa đầu và phần sau. Thì 그러면 오늘은 이 스가랴 선지자가 이 새로운 터전에서 새로운 시대를 시작하는 유대 백성들에게 강조했던 그 메시지가 무엇이었을까? 그럼 그 메시지가 우리에게 어떤 의미를 가질까? 한번 살펴보도록 하겠습니다. Và cái ý nghĩa của cái phân đoạn Kinh Thánh ngày hôm nay là gì và cái nhà tiên tri Sachari này muốn truyền đạt cho chúng ta điều gì thì chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu trong phần đầu của phân đoạn Kinh Thánh ngày hôm nay. 자, 바벨론. 자, 1번 한번 올려주세요. 타이틀. 예, 1번. 우리 1번 금식의 능력을 잃어버린 이스라엘. 제목 한번 같이 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc cái tựa đề của phần đầu tiên. 2, 3. Israel đã đánh mất sức mạnh của sự kiêng ăn. 자, 바벨론 포로로 끌려갔던 유대 백성들은 매년 5월과 7월에 전 국민이 금식하면서 슬퍼하는 기간을 가졌어요. Và trong thời kỳ lưu đày đi đến Babylon thì dân sự Israel đã dành ra những ngày để kiêng ăn là vào tháng 5 và tháng 7. 여러분 혹시 그 라마단이라고 혹시 아세요? Mọi người có biết người tên là Ramadan không nhỉ? 모르세요? 예, 이슬람교 믿는 사람들은 이 라마단이라는 기간 동안 한 달 동안 금식을 해요. Những cái người mà theo đạo Islam là 예. Hồi giáo, ở đạo Hồi giáo thì người ta dùng hẳn một tháng ra để mà ăn để mà kiêng ăn cầu nguyện cho cái người đó. 그러니까 낮 동안에는 음식을 전혀 못 먹고 밤에만 먹을 수 있어요. 낮에는 음식을 먹으면 buổi 안 sáng 되고. thì người ta không ăn gì cả, người ta chỉ dành thời gian buổi tối để ăn thôi. 자, 이 성경에서도 이 이스라엘 백성들이 5월에는 느부갓네살에 의해서 성전이 파괴됐던 날을 슬퍼하면서 금식을 했어요. Và những người dân Israel này cũng vậy, người ta dành ra tháng 5 để mà kiêng ăn và để mà cầu nguyện thống khổ cho cái sự việc mà vua Nebuchadnezzar đã phá đi cái thành thánh của họ. 7월에는 이 바벨론에 의해서 임명됐던 유대 총독으로 임명됐던 그달리아가 살해당했거든요. 그거를 슬퍼하면서 금식을 했어요. Và có một thống đốc tên là Gedalia thì đã bị sát hại, và tháng 7 này dân Israel dùng cái tháng 7 này là để kiêng ăn cho cái sự việc đó. 여러분 혹시 금식기도 해보신 분 있어요? Mọi người đã bao giờ thử kiêng ăn cầu nguyện chưa nhỉ? 아직 없어요? đã có ai kiêng ăn cầu nguyện bao giờ chưa? 아직 아무도 없어요? giữa một bà 아직 아무도 없구나. 네. 한 명 있어요. 한 명 있어요? 있어요? 네. 보통 이제 우리가 금식 기도를 한다 그러면은 뭔가 간절한 기도 제목을 갖고 하는 거잖아요, 그죠? Bình thường thì khi mà chúng ta kiêng ăn cầu nguyện là để cầu nguyện là để chia sẻ cái sự đau thương của mình với một cái điều gì đó. 아직 안 해봤으면은 nếu mà mọi người chưa thử bao giờ thì chắc 아직 là 그런 간절한 기도 제목이 아직 mọi 없었던 người chưa bao 거예요? giờ có một cái gì đấy mà mình rất là mong muốn để mà cầu nguyện thống khổ cho cái điều đó, đúng không? 괜찮습니다. 자, 성경의 이야기에서 백성들이 금식을 한다, 단체로 금식을 한다 하는 건 언제나 어떤 슬픈 사건이나 간절한 바램하고 연결이 되어 있습니다.
Và nhắc lại một lần nữa là ở trong Kinh Thánh, khi mà một cái tập thể nào đó kiêng ăn cầu nguyện thì nó luôn gắn liền với những cái đau thương hoặc là những lời cầu xin tha thiết. 성경에서 처음으로 금식이 나온 사사기 말씀을 한번 같이 읽어보겠습니다. 사사기 20장 Mọi người 26절 cùng 말씀입니다. theo dõi các quan xét đoạn 20 câu 26 để nói về cái sự việc lần đầu tiên dân Israel kiêng ăn cầu nguyện cho một cái. Nào mọi người cùng nhau đọc nhé. 2, 3. Toàn dân Israel đi lên Bethel, đứng tại đó và khóc trước mặt Đức Giê-hô-va. Họ kiêng ăn trong ngày ấy cho đến chiều tối và dâng tế lễ thiêu và tế lễ bình an trước mặt Đức Giê-hô-va. 아멘. 이때 상황이 어땠냐면 자신들의 동족인 베냐민 지파가 죄를 지어가지고 베냐민 지파하고 다른 이스라엘 족속하고 내전을 벌이고 있는 상황이에요. 이때가. Lúc đó thì là họ cầu nguyện cho một cái dân gọi là dân Benjamin. 그래서 이 금식은 정말로 간절한 기도였고 하나님의 응답을 받아서 베냐민을 굴복시키고 전쟁을 마치게 되는 그런 계기가 되는 기도였어요. Họ đã kiêng ăn cầu nguyện để mà khóc lóc và đứng trước mặt Chúa trong cái chiến tranh với chi phái Benjamin để mà Chúa có thể giải cứu họ. 자, 여러분도 금식이 필요하면은 정말 간절한 기도가 있으면 금식 기도 하셔도 돼요. 하지 말라는 얘기 아니에요. Nên là khi mà mọi người thực sự là muốn cầu nguyện cho một cái điều gì đó thì mọi người có thể kiêng ăn cầu nguyện. 우리 언제 한번 그 기도 세미나 할 때 금식 기도 한번 할까? 어때요? Khi nào thì chúng ta có thể cùng nhau kiêng ăn cầu nguyện, mọi người thấy thế nào ạ? 자, 그런데 오늘 하나님의 말씀이 유대 백성들이 지금 금식을 하고 있는데 그 금식에 문제가 있다라고 말씀을 하고 계시는 거예요. Nhưng mà ở trong cái phân đoạn Kinh Thánh ngày hôm nay thì chúng ta thấy rằng là dân Israel đang thực hiện việc kiêng ăn cầu nguyện, nhưng mà cái việc kiêng ăn cầu nguyện này nó lại có một cái vấn đề. 오늘 본문 말씀 5절 6절 말씀 한번 이어서 읽어볼게요. 5절 6절 말씀. Chúng ta cùng đọc câu 5 và câu 6 trong phân đoạn Kinh Thánh ngày hôm nay. 2, 3. Ngươi hãy nói trong dân số và các thầy tế lễ rằng vì mình ăn uống hay sao? 하나님께서 그동안 너희들이 성전의 파괴와 유대 총독 그달리아의 죽음을 애도하며 금식을 해마다 해왔는데 그게 나 여호와 하나님을 위한 것이냐? 라고 물어보고 계신 거예요. Và Chúa đã hỏi dân Israel là trong suốt thời gian vừa qua các ngươi vì cái thành thánh bị phá hủy mà kiêng ăn cầu nguyện, các ngươi vì thống đốc mà kiêng ăn cầu nguyện, nhưng đó có phải là vì ta hay không? Chúa đã hỏi như vậy. 자, 여기서 우리가 이 하나님과의 관계에서도 그렇고 사람과의 관계에서도 흔하게 범하는 굉장히 중요한 잘못을 하나 보게 되거든요. Và ở đây thì chúng ta có thể thấy một cái vấn đề mà chúng ta có thể nhìn nhận rất là nhiều trong các mối quan hệ giữa con người với Đức Chúa Trời, hay là các mối quan hệ giữa con người với con người. 특히 서로 사랑한다고 생각하는 사람들 사이에서 굉장히 크게 싸우게 되는 말이 있어요. Và đặc biệt là trong những mối quan hệ mà mình nghĩ rằng là mình và đối phương đang rất là yêu thương nhau, nhưng mà nó lại trở thành một cái vấn đề tại đây. 자, 한번 들어보세요. Mọi người cùng nhau nghe nhé. 내가 그동안 너를 위해서 이런 것도 하고 저런 것도 하고 얼마나 많이 했는데 너는 나를 위해 이것도 못 해줘? Chúng ta nói rằng là trong suốt thời gian vừa qua thì tôi vì anh mà làm cái này làm cái kia, nhưng mà anh thì cái điều này thôi mà cũng không làm được cho tôi à? 그죠? 내가 사랑해서 막 이것도 해주고 저것도 해주고 이렇게도 해주고 저렇게도 해주고 나는 도와줬다고 생각해요. 그래서 나는 이렇게 도와줬는데 내가 뭐 하나 해달라고 했더니 안 해주는 거야. Vì chúng ta 그럴 때 이런 얘기 많이 하죠. Mọi người có hay làm như thế không? Mình nói với cái người yêu mình rằng là bởi vì tôi yêu anh, tôi yêu bạn nên là tôi làm cái này, tôi làm cái kia cho bạn. Nhưng mà khi tôi cần cái sự giúp đỡ, tôi nói rằng làm cái này cho tôi mà anh lại không làm hay sao? Mọi người có hay nói như vậy không ạ? 아직 사랑을 안 해본 사람들. Hay là mọi người chưa yêu ai bây giờ nên là chưa nói những cái điều này. 해본 사람들은 다들 웃고 있어 지금. Những người đang cười chắc là những người đã làm những cái điều đó rồi đúng không? 어때요? Mọi người đã làm bao giờ chưa ạ? 아직이래요. 아직이에요? 그런 말 해본 적 없어? 아니
그 엄마 아빠들이 자녀들한테 굉장히 상처 주는 말도 이런 게 있어요. 엄마 아빠가 그동안 너 잘 되라고 좋은 학교 보내줘, 학원도 보내줘, 돈도 줘 이랬는데 넌 도대체 뭐가 되려고 그러니? 라고 하는 부모님들 있죠. Và cũng có những cái bậc của phụ huynh, bậc cha mẹ mà nói với con cái mình rằng là ba mẹ vì con mà trong suốt thời gian qua cố gắng nỗ lực để đưa con đến các trường học tốt, để đưa con đến những cái nơi mà học thêm tốt, mà tại sao con còn thiếu cái gì nữa hay sao mà con lại như thế này? 이런 말을 하는 순간 처음에 해줬던 모든 행동들이 사랑에 의한 게 아닌 거예요. Những cái điều mà chúng ta nói ra như vậy thì liệu rằng nó có liên quan gì đến với cái tình yêu thương của chúng ta hay không? 결론은 그거게 해줬던 이유가 내가 이걸 받으려고 그랬던 거잖아. Và kết luận rằng là không phải là bởi vì chúng ta 다시 한 번. 내가 뭔가를 해줄 때 그걸 해주는 게 이유가 그냥 해주고 끝나는 게 아니라 뭘 받으려고 계산을 한 거잖아요. Chúng ta làm những cái điều đó thì có phải là vì chúng ta yêu thương mà làm không, hay là vì chúng ta muốn nhận được một cái gì đó mà chúng ta làm điều đó? 이처럼 유대 백성들도 5월과 7월 금식하고 있을 때, 또 다른 시기에 또 정기적으로 금식을 할 때 가졌던 자기들의 생각이 이런 거예요. 우리는 하나님을 위해서 성전이 파괴된 것도 슬퍼하고 금식도 해. 그러니까 분명히 하나님께서는 우리를 다시는 무너지지 않게 해주실 게 분명해. 라는 기대를 갖고 있었던 거예요. Và cái điều này nó cũng giống với cái việc dân Israel kiêng ăn cầu nguyện trong tháng 5, tháng 7. Người ta nghĩ rằng là mình đang kiêng ăn cầu nguyện để vì Chúa, nhưng mà sâu bên trong đó thì nó sâu xa hơn là người ta kiêng ăn để mong là Chúa sẽ bảo vệ mình, Chúa sẽ không phá hủy đền thánh nữa. 그러니까 앞에서는 하나님을 위한다고 하지만 실상은 자기들을 위했던 거였죠. Ở bên ngoài thì chúng ta thấy rằng là có vẻ như là mình đang làm điều này bởi vì Chúa dạy như thế, nhưng mà thực sự bên trong thì là đang làm vì chính bản thân của mình. 그러니까 이런 잘못된 설교를 하는 사람들도 보면은 하나님을 위해서 이런 것도 하고 저런 것도 하면 하나님이 복을 주실 것입니다. 그건 조건이잖아요. Cho nên là có những cái người mà giảng sai lời của Chúa, ví dụ như là nếu mà anh làm cái này, anh làm cái kia thì Chúa sẽ đổ đầy phước trên đời sống của anh. 우리가 그런 것을 따라다니면서 내가 하나님을 믿고 예수님 따르고 그러면은 하나님이 마치 축복 자판기처럼 나에게 축복을 주실 것이다. Cho nên là chúng ta cũng có nhiều những cái hiểu nhầm trong con đường tin nhận Chúa của mình. Ví dụ như là nếu mà mình làm cái này, làm cái kia chắc là Chúa sẽ chúc phước cho mình nhiều lắm đây. 누군가를 사랑할 때도 내가 이것도 해주고 저것도 해주면은 이분이 나한테 뽕 빠져가지고 나랑 결혼해주겠지. Ví dụ như là hay là 이건 계산이잖아요. như cái cách mà chúng ta nghĩ rằng là mình yêu người này nên mình làm cái này làm cái kia cho người ta thì chắc chắn là người ta cũng sẽ đáp nhận lại cái điều đó, người ta cũng sẽ yêu lại mình, người ta cũng sẽ kết hôn với mình. 그건 순수한 사랑이 아니죠. Đấy không phải là cái tình yêu đơn thuần thuần khiết. 하나님이 우리 사랑할 때도 그렇게 사랑하지 않으셨거든. Và Chúa khi mà yêu chúng ta thì Chúa cũng không yêu bằng cái cách như vậy. 아무 조건 없이 우리를 사랑하셨잖아요. Chúa yêu chúng ta một cách vô điều kiện. 자, 우리 그럼 두 번째 문제로 한번 넘어가 보겠습니다. Bây giờ chúng ta cùng đến với nội dung thứ hai. 제목 올려. 네. 이기적인 재판의 결과 우리 한번 같이 읽어봅시다. 시작. Nào, chúng ta cùng đọc cái tiêu đề này 2, 3. 자, 두 번째 핵심 쟁점은 재판에 관한 것입니다. 본문 9절과 10절 말씀 한번 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu 9 và câu 10 trong phân đoạn Kinh Thánh ngày hôm nay. 시작. 2, 3. Vạn quân mình hãy lấy sự nhân từ và thương xót đối xử với anh em mình. Đừng áp bức kẻ mồ côi, người quá bụa, khách tạm trú hay là kẻo nghèo khó. Đừng mưu tính điều ác trong lòng để hại anh em mình. Amen. 자, 이 시대에는 각 고을에 장로들이 있고 각 마을에 장로가 있고 그 장로들이 재판관이 되었어요. Ở những cái thành, trong cái thời đại đấy, ở những cái thành thì sẽ có những trưởng lão, và những người trưởng lão này đóng vai trò là cái người phán xử trong cái thành đó. 어떤 사람이 재판할 것이 있으면, 송사학거리가 있으면 그것을 성문위에 있는 장로들에게 가지고 가서 재판을 요청하고 거기에는 반드시 2명이나 3명의 증인이 있어야 돼요. Và trong cái thời đại đó, khi mà một người nào đó muốn kiện cáo một cái điều gì thì người ta sẽ đến với những trưởng lão để kiện, và chắc chắn là mỗi vụ kiện thì sẽ có khoảng 2 đến 3 người để đứng ra làm chứng. 자, 그러면 여기에 증인들이 과연
자, 두 사람이 이제 재판을 하러 오는데 그러면은 이 두 사람 중에서 누구 편을 들어줄까요, 증인들이? Mình thử nghĩ xem nhé, bây giờ là có hai người đến để đòi xét xử, vậy thì những cái người làm chứng này thì người ta sẽ đứng ở cái phe nào? 만약에 이 두 사람이 비슷한 상황에 있는 사람이거나 둘 다 나하고 친한 사람이다. 그러면은 공평하게 증언을 해야겠죠. Ví dụ như là những cái người này mà là có cái mối quan hệ quen biết với cái người đến xét xử hay là thân thiết thì người ta sẽ đứng về phe của cái người đấy, đúng không? 근데 이쪽에 사람은 엄청 부자고 우리 동네에서 힘이 엄청 센 사람이고 이쪽에 반대편은 고아거나 이렇게 엄청 가난한 사람이에요. Bây giờ mình thử nghĩ nhá, bây giờ có hai người đến, một người thì là một người rất là giàu có này, có địa vị xã hội này, có tri thức này, còn một bên thì chỉ là trẻ mồ côi này, người góa bụa này, hay là những người nghèo khó. 근데 여러분이 거기서 증언을 해야 된다고 생각해 보세요. Nếu mà bây giờ mình là cái người làm chứng trong cái phiên phán xử đó, 어떨 것 같으세요? thì mọi người sẽ đứng ở phe ai nhỉ? 그 시절에 무슨 CCTV가 있는 것도 아니고 Cái thời đại đó thì mình biết là không có CCTV đúng không? Và cũng không thể nào mà ghi âm lại được. 유일한 증거가 증인들밖에 없어요. Cho nên là cái làm chứng, bằng chứng duy nhất là lời chứng của những người làm chứng. 그러니까 이때 재판에서는 증인 한 명은 무효야. 반드시 2명 이상의 증인이 일치해야지 그게 효력이 있어요. Cho nên là cái thời đó thì lời nói của một người nó thì là vô hiệu, nhưng mà lời nói của hai người giống nhau thì nó sẽ có hiệu lực. 자, 솔직히 가슴에 손을 얹고 나는 당당하게 약자를 위해서 증언할 수 있다. Ví dụ bây giờ ai tự tin là mình sẽ đứng ở phía người yếu thế hơn? 쉽지 않아요. Nhưng mà cũng không dễ dàng gì đâu, đúng 쉽지 không? 않아요. 우리가 우리 자신에 대해서 굉장히 솔직해져야 되는데 이 정말 쉽지 않아요. Chúng ta đều biết là mình phải nói cái sự thật, phải nói cái điều đúng đắn, đúng không? Nhưng mà vào cái thời đại đó thì nó không dễ dàng như vậy. 가난하고 약한 이들의 편에 서서 증언을 해주기 위해서는 어떤 대가를 바랄 수도 없게 되고요. 오히려 상대방 측으로부터 위협이나 불이익을 당할 수도 있어요. Khi mà mình ở cái thời đại đó, khi mà mình đứng về phía người yếu thế hơn thì mình sẽ phải bị nhận một cái gì đó, ví dụ như là về bị công kích hay là bị cái phía đối diện nó trả thù mình. 이게 굉장히 심각한 거예요. Nên nó là một cái điều rất là. 근데 성경은 이거를 굉장히 중요한 주제로 말하고 있어요. Nhưng mà ở trong Kinh Thánh thì nói rằng đây là một cái vấn đề rất là quan trọng. 우리 출애굽기 말씀 한번 봅시다. 출애굽기 Chúng ta cùng 20장. nhau xem Xuất Ai Cập Ký. 출애굽기 20장 16절 17절. Sang 20 từ câu 16 đến câu 17. 시작. 2, 3. Không được làm chứng. 어디서 많이 들어본 얘기죠? Đây là cái câu Kinh Thánh mà mình rất là quen thuộc rồi, đúng không ạ? 10계명의 마지막 9번째, 10번째 계명이에요. Đây là 10 điều răn của Chúa, một trong hai trong 10 điều răn của Chúa. 이웃의 물건이나 소유를 탐내서 그것을 빼앗기 위해 거짓 증언을 섭외하고 그것을 통해서 재산을 증식하는 그런 나쁜 사람들이 있었어요. Chúa nói là đừng có làm chứng dối hại người lân cận của mình hay là tham muốn nhà của những người lân cận của mình. 여러분 마음속으로도 이런 나쁜 놈들하는 마음이 들죠. Mình nghĩ là đây là những người rất là xấu xa, đúng không? Nếu mà làm những cái điều như vậy. 자, 근데 우리가 이거에 대해서 그냥 그 사람 불쌍하다 개인적인 감정에서 끝날 때가 되게 많거든요. Nhiều khi là mình sẽ chỉ nghĩ là ôi những cái người này nó thật là đáng thương, đúng không? Đó chỉ là những cái suy nghĩ, những cái cảm tình mà cá nhân của mình mà thôi. 근데 이게 개인적인 불쌍함이나 개인적인 문제가 아니라는 거를 오늘 본문이 명확하게 짚고 있어요. Nhưng mà những cái điều này không phải là những cái cảm xúc cá nhân riêng của mình. 자, 본문 12절 말씀 한번 읽어봅시다. Chúng ta cùng xem câu 12 ngày hôm nay. 시작. 2, 3. Ta làm cho mình cứng như đá kim cương. 큰 진노가 여호와로부터 나왔다.
Đã có một cơn thịnh nộ lớn đến từ Đức Giê-hô-va. 이 큰 진노가 그 개인한테 온 진노가 아니고 그 나라가 망해서 바벨론으로 포로로 가는 진노를 말씀하신 거예요. Đây không phải là cái cơn thịnh nộ mà đến với một cá nhân nào cả, nhưng mà đến với cả một cái đế chế Babylon. 오늘 스가랴 선지자의 진단은요, 이스라엘 백성들이 성전에서 예배를 안 드려서 나라를 망한 게 아니고, 말씀 암송을 안 해서 나라가 망한 게 아니고, 금식을 안 해서 나라가 망한 게 아니고, 정결하지 않은 음식을 먹어서 나라가 망한 게 아니고, 바로 고아와 과부와 나그네와 궁핍한 자들을 돌보지 않고 그들을 향해서 거짓 증언을 기반해서 그들에게 불리한 재판을 한 것이 이 나라를 망하게 한 근본적 원인이었다라고 말씀하고 계신 거예요. Nhà tiên tri Sachari thì thông qua cái đoạn kinh thánh ngày hôm nay thì ông đã cho chúng ta biết là khi mà một đất nước bị tàn phá, bị nhận cơn thịnh nộ từ Đức Giê-hô-va thì không phải là do họ không học lời Chúa, không phải là do họ không học thuộc lòng lời của Chúa hay là như thế nào, nhưng mà là bởi vì họ không đứng về phía người yếu, họ không bảo vệ những người góa bụa hay là kẻ mồ côi hay là những người vô gia cư không nhà cửa. 자, 그럼 이제 우리는 어떻게 해야 될까요? Cho nên là bây giờ thì chúng ta phải làm như thế nào nhỉ? 치열한 경쟁 속에 살고 있어요. Chúng ta đang ở trong một cái trận chiến rất là khốc liệt. 내가 살아남기 위해서는 남보다 내가 더 잘났다는 걸 보여야 하고, chúng ta để mà nhận được nhiều tình yêu thương hơn thì chúng ta phải thể hiện là mình tài giỏi hơn những người khác. 대부분의 사람들은 그것을 위해서 약간 거짓을 보태거나 남을 깎아내리는 것을 그냥 당연히 자연스럽게 생각해요. Thỉnh thoảng thì có những người mà hạ bệ người khác hay là nói những điều không tốt về người khác và nghĩ đó là những cái chuyện bình thường thôi. 여러분의 학교에서, 여러분의 직장에서 어떠세요? Ở tại trường học hay là ở nơi làm việc của mọi người thì mọi người như thế nào? 그냥 객관적으로 공정하게 하고 계세요? 아니면은 그 중에 좀 어려움 겪고 있는 친구들 그냥 같이 저 친구가 떨어져야 내가 조금 더 봉급 더 받을 수 있으니까 그냥 외면하고 계세요. Nói một cách khách quan thì hiện tại thì mọi người đang đứng về phía người yếu hay đang làm việc công nghĩa, hay là mọi người thấy cái người đó là bị cô lập nên là mọi người cũng làm theo những người khác là cô lập cái người đó. 괜히 끼어들었다가 나까지 복잡하게 왕따 당할 것 같아서 대개는 외면하게 되죠. Hay là mình nghĩ là cái người đấy đang bị cô lập mà bây giờ mình chơi với người ta thì liệu rằng là mình cũng có bị kéo theo không? Mình cũng có gây những cái rắc rối cho bản thân mình hay không? 근데 오늘 말씀은 그것들이 그냥 개인적인 상황들이 아니라 이 공동체가 망할 수 있는 원인이 될 수도 있다라는 말씀을 하고 Nhưng mà 계세요. thông qua cái phân đoạn kinh thánh ngày hôm nay thì chúng ta biết rằng là khi mà chúng ta làm những cái điều đó thì nó không phải là ảnh hưởng không đến bản thân của chúng ta mà thôi, mà nó còn ảnh hưởng đến cả một cái cộng đồng, một cái tập thể mà chúng ta đang ở trong. 자, 그럼 이제 우리는 어떻게 살아야 될까? Cho nên là bây giờ chúng ta phải làm như thế nào? Chúng ta phải sống như thế nào nhỉ? 유다 백성들에게 스가랴 선지자는 무엇을 전하고 싶어 했고 오늘날 우리에게 그 말씀이 어떻게 연관이 될까요? Và những cái điều mà nhà tiên tri Sachari đã phán thì nó có liên quan gì đến với cái đời sống của chúng ta ngày hôm nay? 세 번째 제목 올려주세요. Chúng ta cùng đến với nội dung thứ 3. 믿음을 행함으로 보이라. 우리 같이 한번 Thể hiện 말해보겠습니다. đức tin bằng hành động. Chúng ta cùng đọc tiêu đề của phần thứ 3 này nhé. 2, 3. 자, 먼저 금식에 대한 말씀을 한번 살펴보겠습니다. 이사야서 58장 말씀입니다. Chúng ta cùng đọc phân đoạn kinh thánh Ê-sai đoạn 58 câu 6. 시작. 2, 3. 다시 말씀드리지만 금식이 필요 없다거나 금식을 하지 말라는 소리는 아니에요. 네, 오해하지 마세요. Một lần nữa nhá. Hy vọng là mọi người sẽ không hiểu lầm. Ý của tôi không phải là mọi người đừng có mà kiêng ăn cầu nguyện. Ý của tôi không phải là như vậy. 다만 우리가 백날 금식하면서 하나님을 위해서 우리가 이렇게 슬퍼합니다. 아름다운 찬양을 부릅니다. 이런 식으로 말하면서 웅장하고 거룩해 보이는 성전에서 대규모 성가대가 부르는 아름다운 노래로 찬양하고 그것이 진정한 금식이 아니라는 거예요.
Nhưng mà chúng ta đừng có kiêng ăn cầu nguyện. Nhưng mà khi mà chúng ta hát, chúng ta thờ phượng Chúa trong thành thánh của Chúa, chúng ta đưa lên Chúa những bài thờ phượng hay, sau rồi chúng ta kiêng ăn cầu nguyện, nhưng mà lại không phải là vì Chúa mà vì bản thân mình. Thì ý của tôi là chúng ta đừng có làm như vậy. 금식을 하는 사람이라면 그 사람은 가난하고 압제당하고 그런 사람들에게 자유를 베풀고 또 멍에를 꺾어서 그들을 회복시키는 거, 그것이 바로 하나님이 기뻐하시는 금식이라는 겁니다. Nhưng mà cái sự kiêng ăn ở đây là gì? Cái sự kiêng ăn mà đẹp lòng Chúa đó là mình đứng về phía những người yếu, mình đứng về phía những người bị mồ côi, những người quá phụ, thì đó mới là cái sự kiêng ăn mà đẹp lòng Chúa nhất. 자, 이어서 야고보서 말씀 한번 보겠습니다. 야고보서 1장 27절. Chúng ta cùng xem phân đoạn Kinh Thánh Gia Cơ chương 1 câu 27. 시작. 2, 3. 자, 여러분 제가 좀 경건하게 보여요? Mọi người thấy tôi, đức tin của tôi có mạnh mẽ không nhỉ? 우리 중에서 누가 제일 경건하는 것 같아? Mọi người thấy trong cái phòng này ai là người có đức tin mạnh mẽ nhất nhỉ? 예? 우리 저기 영어 오는 학생 중에 이름이 경건이가 있는데 걔가 제일 경건할까? Lớp học tiếng Anh thì có một bạn học sinh tên là Kyunggon. biết mà đúng không? Các cô giáo biết bạn Kyunggon đúng không? 뭔가 이게 거룩해 보이는 깨끗한 옷을 입고 또 번쩍이는 장신구를 하고 하나님을 열심으로 찾고 주기적으로 금식도 하고 막 열정으로 기도하고 이런 게 경건한 걸까? Theo mọi người thì một cái đức tin thật nó là như thế nào? Là mặc quần áo đẹp này, đến thờ phượng Chúa này, thờ phượng lớn tiếng trước mặt mọi người này, sau đó thì là hàng tuần thì mình kiêng ăn cầu nguyện, thì đó có phải là cái đức tin thuần khiết, đó có phải là cái đức tin thật không nhỉ? 그런 거를 우리는 뭐라고 그러냐면 경건의 모양이라고 그래요. cái đấy thì chúng ta gọi là gì nhỉ? Chúng ta chỉ gọi nó là cái hình dạng của đức tin mà thôi. 근데 오늘 말씀에서는 진짜 경건이 뭐냐면 고아와 과부와 그 환난 중에 돌보는 것을 경건이라고 말합니다. Nhưng mà thông qua đoạn kinh thánh ngày hôm nay thì mình biết là cái đức tin thuần khiết, cái đức tin thật nó là gì? Đó là thăm viếng trẻ mồ côi, người quá bụa trong cơn hoạn nạn và giúp đỡ họ, thì đó mới được gọi là cái đức tin sống, đức tin thật. 자, 이제 오늘 말씀을 맺고자 합니다. 우리 야고보서 말씀 2장 14절부터 17절 한번 계속 chúng 이어서 ta cùng 읽어보겠습니다. đưa ra kết luận trong cái phân đoạn kinh thánh ngày hôm nay, thì chúng ta cùng theo dõi câu kinh thánh Gia Cơ đoạn 2 từ câu 14 đến câu 17. 시작. 2, 3. Thưa anh em của tôi, nếu một người bảo mình có đức tin nhưng không có hành động thì có ích gì không? Đức tin đó có cứu người ấy được không? Nếu gặp một anh em hoặc chị em không có áo che thân, thiếu sức ăn qua ngày, mà một người trong anh em lại nói với họ: hãy đi bình an, hãy sửa chữa ấm và ăn cho no, nhưng không cung ứng những nhu cầu cho thân thể họ, thì có ích gì không? Đức tin cũng vậy, nếu đức tin không có hành động thì tự nó chết. 우리는 믿음으로 구원을 받아 영생에 이릅니다. Chúng ta có thể nhận được sự sống đời đời thông qua đức tin của chúng ta. 근데 말로는 믿는다고 하면서 하나님의 뜻대로 행하지 않는다면 그것은 거짓 믿음입니다. Nhưng mà khi mà chúng ta chỉ nói, thể hiện cái đức tin của chúng ta bằng môi miệng thôi mà không đưa nó thành hành động, thì đó là một cái đức tin dối trá. 근데 오늘 야고보서 말씀해 보니까 구체적으로 그 행함이 무엇이냐? 헐벗고 일용할 양식이 없는 형제나 자매를 돕는 것. Nhưng mà thông qua cái phân đoạn kinh thánh, đoạn Gia Cơ này, thì chúng ta có thể thấy rằng là cái đức tin thực sự được thể hiện bằng hành động là nó được cụ thể hóa. Ví dụ như là giúp đỡ những người lân cận này, những người mà không có áo che thân này, thiếu thức ăn qua ngày này, thì chúng ta phải làm như thế nào? Phải giúp đỡ họ, đúng không ạ? 구약의 스가랴부터 신약의 야고보서까지 누구를 얘기하고 있습니까? 고아와 과부와 압제받는 자들, 그리고 궁핍한 자들을 얘기하고 있어요. Mình thấy là suốt cả xuyên suốt kinh thánh từ Cựu ước cho đến Tân ước thì người ta đều nhắc về là những người mồ côi, những trẻ em mồ côi, những người quá bụa, hay là những người ở thể yếu. 그래서 오늘 우리가 스스로를 한번 돌아봤으면 좋겠습니다. Cho nên là hôm nay chúng ta hãy để thời gian để tự nhìn nhận lại cái bản thân của chúng ta. 우리는 과연 경건한 신앙생활과 우리의 믿음에 걸맞게 우리의 도움이 필요한 이웃들, 고아와 과부와 나그네와 궁핍한 자들에게 행함의 사랑을 베풀고 있는가?
Chúng ta có thực sự là đang có một cái đức tin sống, có một cái đức tin thật không? Chúng ta đang có chăm sóc người nghèo, trẻ mồ côi, những người quá bụa hay là khách lạ không? 내 주변의 어려움으로 증인과 도움이 필요한 사람들에게 정말 행함의 정의를 제공하고 있는가? Chúng ta có thực sự là đang làm chứng để giúp đỡ những anh em lân cận của mình hay không? 여러분 오늘 이것이 우리가 굉장히 심각하게 생각해야 되는 우리 삶의 중요한 요소입니다. Đây là một cái yếu tố mà chúng ta thực sự cần phải suy nghĩ một cách nghiêm túc về cái đức tin, về cái đời sống của mình hiện tại. 왜냐하면 그것은 나 하나의 행동으로 한 사람의 잘못으로 끝나는 것이 아니라 공동체가 파괴되는 진노의 결과를 가져올 수도 있기 때문입니다. Bởi vì chỉ cần một cái hành động của chúng ta, nó không phải là chỉ đưa lại những cái điều xấu cho một mình bản thân mình mà không, nhưng mà một cái điều mình làm thì nó có thể mang lại cái kết quả cho cả một cái cộng đồng, cho cả một cái tập thể mà mình đang ở trong đó. 스가랴 선지자의 외침을 기억하면서 살아가는 저와 여러분이 되기를 축복합니다. Tôi hy vọng là mọi người sẽ nhớ lại những cái lời tiên tri Sasari đã dạy chúng ta ngày hôm nay, và chúng ta sẽ đưa những cái lời mà nhà tiên tri này dạy vào